Tượng sương sớm long lanh trên nhành lá, núi rừng bừng dậy đón ban mai. Líu lo chim hót trên triền núi, làng bản rộn lên tiếng nhà đài. Quê hương tôi đất trời lộng lẫy, những sớm tinh mơ đời vui trỗi dậy, náo nức tưng bừng như ngày hội vào xuân. Máy cày về rung động động núi rừng xanh, sóng lúa dập dờn theo chiều gió, bãi mía nương ngô đồi chè rừng cọ, êm ả hiền hòa được nét quê hương. Con đập dòng mương đưa nước về đồng long lanh ánh bạc, đụn lúa óng vàng sân kho hợp tác, lò vôi lò gạch khói quyện mây trời, trên sông bè mảng sập dành trôi, tiếng bà ru cháu à ơi, nhộn nhịp dòng người xuống đồng như chảy hội. Nắng sớm ban mai gió trời phơi phới, quyết giành vụ đông xuân thắng lợi, khẩu hiệu bên đường chữ nổi màu tươi. Em ơi, quê hương đã đổi mới rồi, không đen tối như thời nô lệ, không nghèo đói như mẹ ta thường kể ngày xưa kiếp mẹ, áo tải chăn xui cháo bẹ qua ngày. Trường học đây sớm nay em tung tăng tới lớp, nhà trẻ ven đồi trường xây, tường xây ngói lợp, hạnh phúc con người trong độc lập tự do. Ơi quê hương đẹp tựa bài thơ, điều lệ Bác Hồ như ánh bình minh trong sáng, rọi chiếu núi sông ruộng đồng làng bản, đời thêm no ấm, quê hương năm tấn độ, năm tấn rộ mùa vui. Quê hương tôi đất trời lộng lẫy, những sớm tinh mơ đời vui trỗi dậy, náo nức tưng bừng như ngày hội vào xuân.